10 Trở Giấc, một sáng tác mới của nhà giáo Trần Thanh Cẩm. Đôi khi những cánh chim cũng làm ta giật mình trở giấc. Thời gian ngổn ngang như vạt nắng trải trên vườn cổ tích. Tôi sờ đôi tay vào quá khứ, gió đồng hoang hỏa canh khuya. Tháng 10 cơn mưa làm ướt những ngày thừa. Tiếng guitar vang lên trong nhà cỏ. Bàn chân ai đi không chạm đất. Bóng người qua hun hút phía chiều nào. Anh bạn trong điếu thuốc. Khói bay qua cánh đồng hoang dại. Có nỗi nhớ như chưa từng nhớ. Em và mùa thu là hai nửa cuộc đời. Dòng sông vẫn lượn quanh qua miền tuổi thơ, để lại hai bên là tháng ngày bồi lở. Mẹ gánh nắng về hơi để dành mùa đông tới. Tiếng ra của mày vọng nỗi cô đơn. Tôi lật trang nhật ký úa màu kỷ niệm. Cánh đồng vẫn xanh, đàn cò vẫn trắng. Chỉ có tình yêu lặng lẽ, nụ hôn ngại ngùng chưa qua hết.